Bởi con đọc chúc phúc soi của Thích Tánh Tuệ. Rồi con đọc đi. Đọc xong. Chúc xong. Xong gửi tặng nhau một chữ thương, để sau bù đá bù vô thường, ân cần trân quý khi cần gặp, biết vẫn còn chung một bạn đường. Xoan chúng người thương một chữ hòa, đời không cần ý hãy trao qua, phiền giận riêng mình ôm mỗi khổ, thanh thản khi làm niệm thứ tha. Xoan chúng mọi người nhớ chữ tâm, đỡ cuộc sống đẹp đến trăm năm. Thiên đàng địa ngục từ tâm đạo, hãy xả từ bi xa lỗi lầm. Xoan chúng mọi người một chữ an, giữa đời luôn biến động gian nan. Bình an khó gặp nơi trần cảnh, và khiến cho ta sống nhẹ nhàng. Xoan chúng mọi nhà một chữ vui, đời trăm biến đi cũng trôi xuôi. Vui trong đạo lý nơi điều thiện, vĩnh viễn hôn ta thắm nụ cười. Xuân chúng cho nhau một chữ thành, thành công thành tựu với thành nhân. Hương vời phụng sự vung tại đất, hạnh phúc miên trần sâu mãi sâu.